Quân đội Mỹ muốn xây dựng một lớp tàu nổi với tốc độ nhanh nhất thế giới. Họ muốn có một loại tàu có thể đạt tốc độ tới 60 hải lý trên giờ, có thể mang các cảm biến điều khiển từ xa và các mô đun tùy biến theo các nhiệm vụ khác nhau, có thể triển khai chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng trên thực tế cùng với trực thăng mang theo tên lửa tấn công. Được vận hành bởi một thủy thủ đoàn và có thể triển khai nhiều nhiệm vụ tấn công nhanh. Nghe thì có vẻ như là một nhiệm vụ bất khả thi. Quân đội Mỹ đã tiến hành các thử nghiệm mở rộng và X-Craft là chiếc tàu được thiết kế để có thể triển khai nhiệm vụ ở những vùng biển sâu. Hai năm kể từ khi dự án được trình duyệt, thông qua ngân sách, thiết kế, sử dụng các tàu thương mại để thử nghiệm trên biển, làm tất cả những gì có thể, chúng tôi tin đây là chiếc tàu hải quân lớn nhất, nhanh nhất, hoạt động tốt ở vùng biển sâu. Đó là một sự chuyển hóa mang tính cách mạng. Và cuối cùng giấc mơ mang tên X-Craft đã sẵn sàng trở thành hiện thực. X-Craft được mang tên thánh là Sea Fighter, nghĩa là chiến binh biển cả. Chào mừng tới lễ hạ thủy chính thức của con tàu mới, đặc biệt chào mừng các cán bộ và các thuyền viên vận hành của Sea Fighter. Một ngày vô cùng tuyệt vời của Hải quân Mỹ. Đây là một nhiệm vụ thú vị nhưng đầy thử thách. X-Craft là một ví dụ sinh động của việc triển khai nhiệm vụ một cách tập trung nhất, với những tiến bộ khoa học công nghệ mới nhất, khắc phục các rủi ro và khó khăn, chuyển hóa thành sức mạnh của hải quân, tác chiến hải quân và vì xã hội của chúng ta cũng như thế giới. Tôi xin đặt tên thánh cho tàu là Sea Fighter, chiến binh biển cả, giúp ủng hộ con tàu và thủy thủ đoàn của nó. Sea Fighter's shakedown cruise begins with a 1,300 nautical mile cruise to Naval Station San Diego for extensive sea trials. The honor of being Sea Fighter's first commander goes to Brandon Bryan, his first ship's command. Đây cũng là lần đầu tiên Bryan làm thuyền trưởng. Đối với Brandon Bryan, tôi phải nói đây là một cá nhân vô cùng giỏi, sẵn sàng thử thách khả năng chỉ huy của mình. Cậu ấy là một trong những sĩ quan chỉ huy mới của Hải quân Mỹ hiện nay. Họ nói với tôi con tàu này có thể di chuyển với tốc độ 55 hải lý một giờ. Dường như đây là một công việc đầy mơ ước đối với tôi. Khi được chỉ huy một chiếc tàu được coi là hình ảnh tương lai của Hải quân thế này, không còn gì tuyệt vời hơn. So let's just come down here well past 1SD and then we'll hook around to the north into our anchorage, okay? Yes, sir. Most ships of the Navy right now, ships that can go max speed about 30 knots. Generally on the bridge you have about 5 or 6 people doing all the navigation. But here, because of the technology, because of all the information we have right here in front of us, just 2 people can manage the navigation of the ship even at very high speed very effectively. We've been watching these two and they very closely almost hit right here. Because the Navy and Coast Guard are increasingly sharing the roles of coastal protection, Sea Fighter is manned by sailors from both to train and learn together. Thủy thủ đoàn phải ngồi ở ghế khi tàu di chuyển với tốc độ cao và hệ thống điều khiển hiển thị như một kiệt tác này giúp Hải quân và lực lượng tuần duyên Mỹ quản lý nhu cầu tác chiến thực tế dễ dàng hơn. Đây là hệ thống điều khiển giúp chúng tôi điều chỉnh, kiểm soát các màn hình hiển thị hiệu quả. Có nút chuyển chế độ kiểm soát radar hoặc kiểm soát các màn hình điều khiển khác. Chỉ cần giữ 2 tay ở bảng điều khiển và ngồi trên ghế vận hành.
In order to Để steer, điều we chỉnh have hướng on the lái, left ở side bên we have trái our chúng tôi có joystick. cần điều khiển. At sea mode, you can go Gạt lên forward trước mặt and hoặc là back. về sau, You can turn bow the xoay ship, sang bên port phải hoặc bên starboard, trái, or you can twist it. hoặc có with thể the vặn bow chéo arch theo ý twist muốn. right in position. The second mode is at Cách thức thứ hai harbor khó mode, hơn. which allows us to Nếu muốn walk. tàu đi theo When you chế get độ next to vòng, a pier, we can có walk thể điều khiển vòng completely sang trái straight hoặc sang over, phải. either way. The second Một mode chế we're độ khác steering is là our lái tự động. autopilot, where we can Có plug thể in the đưa ra course we lộ want trình to go, muốn and di it'll chuyển take us to tùy ý, whatever thiết course lập và tàu we sẽ picked tự động out, di chuyển. and the ship will drive itself. The last method Một we bộ phận nữa have mà chúng is tôi our cần kiểm soát là động cơ. controllers. What these manual Có thể điều throttles khiển do một is động allows cơ us to phản lực control nước duy one nhất, jet. We hoặc control kiểm all soát four cả 4 động jets, cơ, or we can use hoặc both điều of the chỉnh từng động engines cơ riêng lẻ. and control them individually. Moving high speed is Thường thì touchy chúng when you tôi do sẽ it điều khiển manually, bằng but tay on khi tàu autopilot di chuyển it's ở tốc độ very cao. maneuverable. Nhưng ở chế độ lái tự động, Sometimes tàu cũng computers thao are diễn better khá than linh hoạt. humans. Đôi khi máy tính làm tốt hơn con người. Propelled by water Động cơ phản jets, lực Sea là nguồn Fighter động has no lực của tàu. propellers, and X-Craft không rudders có chân replaced vịt, with small và vì thế khoang skanks. động cơ của nó nhỏ hơn nhiều. It's Việc lái tàu được steered thực hiện chiefly bằng by cách đổi changing hướng the của direction of luồng the phản water lực nước. jets. She can X-Craft also có thể xoay rotate, vòng turning chỉ on her trên một axis. chiều. 55 55 hải lý knots một is giờ, nearly a có nautical nghĩa là có mile thể a di chuyển minute. gần 1 hải lý mỗi phút. At Và those với tốc độ speeds, nhanh như keeping a vậy, hand on the người lái tàu cần controls tới ghế ngồi requires công nghệ high-tech cao. seating. These are our Đây là loại VSSL ghế chairs. They're shock VSSL. mitigating chairs. The shock mitigating features allows Một loại to ghế đặc compensate biệt. for heavy seas. Nó có các đặc điểm When you rất sit ưu in việt. them, you actually have a harness you can harness yourself in. Main purpose Loại is ghế to này giúp reduce giảm nguy injuries cơ at chấn high thương speeds. khi tàu di chuyển ở tốc độ cao. This is Xét toàn wildly diện, and đây là một state-of-the-art. tuyệt There's tác. no other bridge out there like this. Sea Fighter's power plant is also động cơ của tàu state-of-the-art, cũng là một as tác well phẩm as hoàn hảo. unmanned. Although it's Nó closely được kỹ sư monitored trưởng by Daryl Chief Engineer giám sát Daryl chặt Ritchie. chẽ. We're currently in the starboard engine Đây là room khoang on động board cơ Sea vận hành của Fighter. tàu Sea Fighter. Both port and starboard hulls have identical equipment in both engine Chúng tôi có rooms. hai động cơ One main diesel propulsion và hai động cơ diesel tua bin and two khí. ship service diesel generators. The diesel Động cơ engines diesel used for sử dụng slower khi tàu chạy speeds ở tốc are độ so thấp và efficient hiệu quả they đến can mức cross tàu an có thể ocean vượt qua đại without dương mà refueling. không cần thiết nhiên liệu. Housed in a silver Phòng động cocoon cơ of được heat bọc and trong một noise lớp kén insulation bạc are the nhằm giảm gas thiểu độ turbine ồn của động cơ engines. tua bin khí. Similar to the jets on a Tương tự như high-flying động cơ phản lực Boeing 747, 747, each cranks out mỗi động cơ này 33,000 có sức mạnh horsepower when 33.000 Sea sức Fighter lượng. wants to sprint at top speed. Four powerful Khi Sea pumps, Fighter di two chuyển in ở each tốc độ tối đa, hull, 4 suck vòi sea bơm cực water mạnh, through 2 vòi intakes đặt at the nối với bên bottom of đầu. the ship. Drive shafts from the Đón nguồn nước engines đầu turn vào từ dưới impellers đáy tàu, inside the water jets, forcing chuyển the vào water động out cơ. of the stern. Và Together, hình they thành can lực đẩy fill ở the phía đuôi average tàu. family swimming pool to the brim, pushing 9 Độ phản tons lực of nước có water thể in bơm just 9 1 tấn nước mỗi second. giây. By Bằng việc điều vectoring the chỉnh flow vector of luồng đẩy, water, the ship tàu can có thể thao maneuver diễn in linh any hoạt trên mặt direction. nước. Sea Fighter is Sea the Fighter là largest tàu hải naval quân vessel lớn nhất sử powered dụng by động cơ water phản lực nước. jets. In combination, Kết hợp her giữa động cơ diesel and diesel gas và turbine turbine khí, engines threaten tàu enemies có thể with đe both dọa đối speed phương bằng tốc độ and và sự bền endurance. bỉ. Chief Engineer Khu vực điều Ritchie's khiển của control kỹ sư trưởng console Ritchie allows a cho phép một skeleton nhóm crew thủy to thủ có thể manage dễ all dàng quản lý systems mọi on hệ this thống trên chiếc complex tàu phức tạp warship. này. The combination of gas turbine or Tôi nghĩ sự kết hợp giữa động cơ with the diesel và tua water bin khí jet trên Sea Fighter propulsion là on điều board tuyệt Sea vời của hải Fighter quân. is, I think it's a great place to go for the Navy. It's where we're going in the 21st Nó century. nâng hiệu suất lên thêm 20%. All my previous ships, each engine Tất cả room các tàu trước or đây tôi làm fire việc, room, machinery khoang động space cơ have cần been từ manned 7 with đến at 10 least người giám sát và phải 7 là to nam 10 giới. person watch Nhưng ở team. đây chỉ cần And một here người on vận Sea hành. Fighter, this is a one-man operation. Therefore, we have Chúng closed tôi có các circuit camera television giám cameras sát in ở each tương khoang space. And we và have the hệ thống MCS kiểm 5 soát hỏa control hoạn system here on the MCS. bridge. We can monitor Có thể điều chỉnh pressures, nhiệt độ, áp temperatures suất throughout trong the từng động plant. cơ, Take control of valves, start and kiểm start soát pumps các as van điều khiển, necessary. We can transfer fuel bơm lượng nhiên liệu cần thiết and load and và các unload yếu tố khác generators cần as the thiết. ship requires from this station. This is the Đây most là hệ thống động advanced cơ tân tiến engineering nhất mà tôi plant từng I've làm ever việc. been associated with. Tôi I rất love thích it. nó. It's been quite some time since a Cũng đã khá completely lâu new ship mới có một concept ý has come tưởng along in chủ the đạo Navy. hoàn toàn mới đến với Ships hải have quân. been Trong một run thời very gian much dài, the same các way tàu chiến for được quite đóng a và long vận hành time. theo cùng một trường And phái. this is the first time ever really Đây là that lần đầu the tiên Navy hải has quân quyết decided định to phát build triển nhiều hệ thống mission tác chiến khác nhau systems trên and the cùng một ship thiết kế, separate of each other giải and quyết then từng bring them nhiệm vụ together thực tế khác nhau. once each is completely
constructed. Seafighter's cavernous mission bay has room for 12 mission modules. These military-style Lego blocks not only contain the tools for anti-submarine, mine, and amphibious warfare, they are also home to visiting crew, packed submarine style, 12 to a module.
But the real business Bộ phận end of quan trọng this nhất của tàu chiến warship hiện is đại its này stern. triển khai ở phần đuôi tàu. The stern ramp can launch and Bộ tháp nâng đuôi recover tàu rigid có hull thể thả và inflatable thu những boats phương up to tiện dài hơn 36 10 feet in mét có tốc length độ while 10 traveling hải at lý up to một giờ. 10 knots. The stern ramp is very unique Bộ in the tháp nâng đuôi world. tàu này With là 3 độc nhất people on vô the nhị stern trên thế ramp. As giới. a stern ramp crew, we can speed up Chỉ cần to 3 người vận contact, hành, stop có thể immediately, tăng tốc lower the độ, ramp, put the boat in the water, and bắt vào it's tàu và all thu done tàu in a lại matter trong of khoảng about 5 5 phút. minutes. It's Một an absolutely hệ thống vô wonderful cùng tuyệt tool. vời. Seafighter can also Seafighter có thể launch thả and và thu hồi recover UUV cũng UUVs như and các other cảm biến remote điều khiển từ sensors xa from từ this hệ ramp. thống thang nâng đuôi này. Once engaged, these Một khi probes kết can nối, spend các thiết bị hours này có thể or hoạt động nhiều days giờ hay mapping nhiều the ngày dưới nước, underwater battle space, hunting vẽ bản đồ đáy subs or biển, săn mines tìm tàu before ngầm hay returning to thủy đôi trước Seafighter khi on tự their trở own. về Seafighter. It's quite a Trước đây đó là một technological kỹ thuật challenge to phức get tạp, that stern nhất ramp là down khi between thả the two thang nâng hulls đuôi with all the sau water flow với that hai goes luồng phụt nước between mạnh the chảy two. dưới thân tàu như thế. And the Với hệ ability thống to mới nó use có the thể hoạt stern động ngay ramp cả khi with ngọn sóng loads cao as hơn large 1 as an mét 11 meter với sức rib, nâng which 10 can weigh tấn. up to 24,000 pounds, is a Seafighter đã tremendous giải quyết được thách thức technological to lớn leap về here kỹ at thuật. Seafighter. Guarding America's Bảo vệ các khu vực littorals ven has biển của long been the Mỹ job of từ the lâu thuộc Coast trách nhiệm Guard, của lực lượng which tuần takes a duyên. keen interest Họ đã in thể hiện sự quan Seafighter. tâm đặc biệt tới Seafighter. The Coast Guard is looking Lực at lượng tuần duyên nhìn vào Seafighter to Seafighter để đánh giá evaluate nhu cầu cơ for bản cho tương basically lai, a future surface fleet. One of the nhằm Coast kiểm chứng khả Guard's năng ngăn major chặn các tàu missions, lạ tới từ which biển. is intercepting a vessel at sea, whether it Có thể be tàu của drug, bọn buôn ma túy, AMI, or diễn tập basically bắn đạn thật important hoặc coastal các tình huống waterway an ninh trên securities biển. type situation. We're going to Chúng head ta up sẽ di towards the chuyển Los tới khu vực Angeles Los area, Angeles and we'll be và sẽ searching tìm kiếm for các mục tiêu nhỏ di chuyển small với tốc độ go-fast cao, targets tình huống diễn tập who giả are định của Bộ An ninh Nội simulating địa. threats to homeland security. Seafighter is Bài tasked kiểm with tra của protecting an Seafighter là area bảo vệ off khu the vực ven coast, biển, while the nơi lực Coast lượng Guard tuần duyên tries to cố gắng sneak a ngăn chặn các fast tàu nhỏ boat tốc độ past their cao của kẻ xấu guard, lén lút xâm simulating nhập. the bad guys. They will do Nhiệm vụ this này at sẽ diễn night. ra vào buổi đêm. They succeed in Họ locating đã the thành công trong target việc and xác chase định it được mục tiêu down, as the Coast và đuổi Guard bắt. crew mans their rib to investigate. The crew chief Bộ đội relays bảo vệ bờ information biển from the sẽ tiến bridge hành about kiểm the tra. bad guy's position and speed. Đội trưởng đã nhận được thông tin về tốc độ và vị trí của những kẻ xấu. Mục tiêu di chuyển cách chúng ta 5 hải lý về phía bắc. Các anh cần tiếp cận mục tiêu kiểm tra và nghe thông tin chỉ dẫn qua radio. Special Một thiết bị đặc biệt low-intensity tăng cường độ nightlights sáng để illuminate the chiếu thang nâng stern đuôi ramp. tàu. Thả cano đã rời tàu. And what we've been Chúng tôi đang testing kiểm is tra khả the năng của ship's tàu trong ability việc to ngăn chặn và intercept truy and đuổi các mối đe prosecute dọa, a threat cụ to thể là các homeland tàu xâm nhập, security, có thể là particularly buôn a lậu, vessel vận that chuyển may ma be túy a hoặc tương smuggler, tự a như drug thế. runner, a terrorist, or something like that. Considering it's a Đây night là một trong những evolution, nhiệm it's vụ one khó of khăn mà lực the lượng more tuần duyên difficult phải đảm evolutions trách. that the Coast Khi gia Guard nhập does, hải quân and hay lực lượng the tuần Joint duyên, Navy bạn sẽ Coast phải Guard tiến hành crew những did công an việc đặc biệt. exceptional job. Digesting the Sau khi sắp results xếp of phân one loại khoa mục diễn exercise, tập, the Navy hải quân moves chuyển on to tiếp sang một another. khoa mục khác, đó là thử nghiệm High-speed tốc độ sea cao trên biển. trials. Driving this at 50 knots Thử is nghiệm like hoạt động này giống như playing một trò video game đắt tiền. very expensive video game. Bắt đầu tăng tốc, khởi động động cơ tua bin khí, chuyển sang chế độ động cơ tua bin khí. Tàu bắt đầu kiểm tra di chuyển tốc độ cao. 10 hải lý, 20 hải lý, 50 hải lý. At top speed, Mọi a thứ pair dường như of gần eyes hơn must khi be ở on the tốc độ water cao hơn. ahead at all times. Eyes up. Eyes down in the binos. 20 knots. Helicopter crossing in front of us. Eyes down in the binos. Eyes up. 50 knots. Maintaining. Low hover. Yes, low hover. Looks like there's a smoke float right in front of it. Everything closes at a faster rate. Khi bạn chạy với tốc độ 50 hải lý một giờ, khác biệt rất lớn so với 30 hải lý. Mọi thứ diễn ra và tăng tốc rất nhanh. You really don't have any feeling Gần of như bạn speed không up here cảm on the nhận gì bridge về tốc because độ the ở ride trên is so khoang điều khiển. smooth. Until you Với go tàu di down chuyển below quá êm, somewhere a little bit cảm closer giác to the khác water hẳn line khi and look quan over sát the thực tế side ở and bên see how ngoài. fast you're really going. And you
see that you're going Như các 50 bạn or thấy, 55 tôi đã di knots. chuyển It's với tốc độ 50 đến just a 55 wonderful hải lý feeling một to see giờ. how Đó là easy một it cảm is to giác make tuyệt it all vời khi happen thấy with mọi the thứ vận technology hành we một have cách dễ up here. dàng nhờ vào những công nghệ có ở đây. Seafighter's next test, helicopter operations. Well, flight deck certification is a process where we go out and we bring on a helicopter for the very first time onto our flight deck. And the helicopter comes out and looks at various wind conditions across the deck to figure out what the best approach paths are and how much wind they can safely land in. The point is to be able to launch and recover a helicopter while the ship is doing its mission. So as we're moving through the water, we don't need to interrupt what we're doing already in order to launch and recover the helicopter. The flight control tower is located directly above the bridge. LS8 port to starboard aft, spot 2. X-Craft provides big helicopters like this H-60, a pit stop, refueling, or resting weary crews. Pilots will decide if the system works, if it's safe to land while Seafighter rushes through its mission, even as it clips over the waves at nearly a mile a minute. We're here to Cho dù evaluate là how băng qua well các the đợt sóng với tốc độ lên H-60 lands tới on 1 hải board lý một phút. Seafighter. Probably Chúng one tôi of có the ở đây để interesting đánh giá things trực is thăng UH-60 a hạ ship cánh tốt thế bus nào to trên bong. Seafighter that could do 50 plus knots. Có lẽ đây là một trong những việc thú We vị have nhất. a lot of data points to hit. Also, Một it tàu has như pretty Seafighter small có thể chạy với tốc superstructure, độ so hơn pilots 50 when they hải come lý in, một they giờ. have a reduced reference, especially on Chúng the tôi cần aft thu thập spot. nhiều It's dữ kind of liệu like trong thử nghiệm. landing on a Trước đây chúng postage tôi phải stamp đáp and trên seeing những sàn nothing đáp but the tàu rất water. nhỏ. Dù tàu chiến đó khá đồ sộ, nhưng Seafighter có diện tích sàn đáp lớn, rất ổn định để cất và hạ cánh. A new night Một lighting hệ thống system đèn tín allows hiệu mới cho pilots phép to phi see công the quan sát được landing khu vực zone hạ without cánh blowing out mà their không night cần vision sử dụng kính goggles. nhìn đêm đặc biệt. Too Quá much nhiều ánh light sáng có thể could be gây lóa mắt. blinding. Senior engineer Kỹ sư cao George cấp Bray George Bray explains. giải thích. On this ship, what we've done is Hệ added thống đèn tín hiệu này LED được thiết lights kế around đặc the biệt peripheral và rất sáng để of phi công the quan ship, sát rõ mặt which are bom. very bright, so deck Độ personnel dài rộng của bom can see the và deck đáp edge, they trúng can giữa see the sàn tàu. scatter on the deck and not walk over the side Đó of là the tín ship, hiệu hướng dẫn rất hiệu so you quả. have a very good outline. Gió ngược phải 0,7, tốc độ 9 hải lý. Mặt bom For hoàn the hảo. pilot, he sees them as kind of a Với phi dull công, line that goes around hệ the thống ship tín hiệu này instead of được this bố bright trí light xung that quanh you sàn tàu typically với cực độ see. sáng hợp lý. So as a consequence, we Không giống như can cảm nhận service trói the mắt deck của những người community đứng so trên they can bom. do their function and the pilot can have Phi a công có light thể that's dễ dàng hạ compatible for cánh what mà he's không trying cần to thiết bị trợ accomplish. giúp đặc biệt. Most of Thường the chúng fleet tôi is phải now sử dụng using kính nhìn night đêm, vision goggles, vì so we're thế looking tìm for ra giải pháp solutions không that chỉ giúp hạ not cánh only trên tàu an toàn help khi land không on có the sự boat hỗ when trợ, you're unaided, but also mà còn là một have hệ thống systems ưu that việt are hơn sử compatible dụng kính enough nhìn with the đêm, goggles that you can actually have them up at giúp phi công reasonable tiếp cận và hạ intensities cánh when dễ you're dàng. approaching the ship. There's a lot of new Rất nhiều công nghệ mới technology trên on con the tàu ship này, vì thế chúng that tôi cho we rằng think is rất thú vị, interesting and promising hứa hẹn và hữu ích với đội ngũ benefit thủy the thủ đoàn fleet của if tàu. it got onto other vessels. The night lighting Hệ system thống đèn tín passes hiệu mới its đã trải tests, qua bài kiểm tra. and another first is chalked up. The helicopter Trực thăng hạ lands cánh while the tốt ship khi tàu chops di through chuyển the trên biển với seas tốc at độ hơn 50 50 hải lý knots. một giờ. Seafighter Seafighter claims được the coi là title sàn is đáp the trực thăng nhanh fastest nhất của flight quân deck Mỹ. in the Navy. Everything we do, Mọi thứ we chúng tôi learn làm something new, là luôn học and the hỏi people những here thứ who mới observe the nhất và tất cả exercises những learn người ở something đây about how we có go cơ about hội a trải qua task. các bài diễn tập thực tế để The hoàn thành learning nhiệm vụ. curve has been Chương trình tremendously học hỏi steep đòi hỏi rất because sâu there và is no nhanh other vì ship không like có một this chiếc tàu in nào the như thế world. này trên thế giới. Seafighter very quickly Seafighter không proves mất nhiều thời gian để itself, chứng and tỏ khả like any năng. weapon, Giống như she's bất a cứ work một hệ in thống vũ khí nào, progress. con tàu liên tục được hoàn Based thiện. on its Dựa trên những success, thành a công đã new có, class of một lớp tàu littoral tác chiến combat ven bờ ship đã has bắt đầu được begun. phát triển. Open architecture, Kiến trúc mở mang total đến những thiết kế flexibility rất of linh hoạt. design. We've just gone the Chúng tôi contract vừa ký with hợp two đồng với hai competing nhà thầu designs, one là for Lockheed Lockheed Martin Martin, và one for General General Dynamics. Dynamics. Lockheed Phương án Martin's của Lockheed littoral Martin combat ship is sẽ a thiết kế thân đơn truyền semi-planing thống monohull nhưng lắp động and cơ powered diesel và like tua bin khí X-Craft phản by lực nước both giống diesel như and X-Craft. gas turbine-driven water jets. General Thiết kế Dynamics của design General is a Dynamics là tàu ba trimaran, thân also driven by Trimaran water và jets. cũng sử dụng động cơ phản lực nước. These new Chiếc tàu chiến mới dài 380-foot gần 100 mét vessels, này based được phát upon triển the dựa trên những X-Craft kinh nghiệm rút ra Seafighter từ dự án chế tạo và experience, thử nghiệm may X-Craft. potentially Số lượng become a đặt hàng fleet có of thể up lên to tới 60 60 chiếc, ships that biên prowl chế the cho lực lượng tuần coasts. duyên. These littoral Tàu tác combat chiến ven ships biển may này not có look thể like không giống Seafighter, Seafighter, but they will be nhưng close chúng là anh em cousins. của nhau.
Highly với maneuverable, khả năng thao diễn able linh to hoạt switch cao, out có mission thể thay đổi các modules mô đun within nhiệm vụ 24 trong vòng hours, 24 giờ, transit between băng qua đại continents without dương mà không refueling, cần tiếp nhiên and liệu, then race to battle stations di at chuyển sprint tới khu speeds vực tác well chiến over với tốc độ 40 hơn 40 knots. hải lý một giờ. Their top speed Tốc độ tối đa của nó is được giữ bí mật. classified. All these Tất ships cả những con tàu promise to này hứa be hẹn game sẽ làm thay đổi changers cuộc for the chơi của Hải Navy. quân Mỹ. Game changer is Thay đổi cuộc doing chơi là thực hiện những nhiệm things vụ theo một in a cách thức new mới chưa way từng có trước đây. that hasn't been done before, that puts Đẩy những kẻ potential thù or tiềm năng vào actual thế phải phòng enemies thủ, on the defensive, bộc rocks lộ them con chân back asin của chúng. on their heels. We Chúng tôi tin believe rằng that Sea Fighter as mỗi a thử nghiệm của Sea prototype, Fighter hay as những sản risk phẩm hoàn thiện sau reduction này for sẽ dạy littoral cho chúng tôi combat những bài học giá trị will teach us those valuable lessons as cách to thức how nên đóng we tàu, should vận build, hành, kiểm soát và operate, trang bị các man, tàu. and equip our ships Từ đó, Hải so quân that Mỹ the và United đồng minh States có Navy thể and kiểm our soát vùng ven allies biển, are able to những khu vực control tác chiến khó the khăn. littorals, which is really a tough place to fight. With its helos, Với with các công its nghệ, thiết offboard bị cảm biến sensors, và vũ with khí its hiện đại, weapons, nó sẽ là một phương tiện it's kiểm going soát to vượt be trội. a very mean hombre. The military Quân đội Mỹ often thường sử dụng uses kích thước thận trọng, superlatives dè to dặt describe để the mô new tả một hệ thống systems, mới, but nhưng con this tàu này là ship một cuộc seems cách mạng worthy thực of sự. its hype. This vessel, This craft hay Sea Fighter, is là một the trong những thiết kế tốc fastest độ nhanh nhất của Hải large quân naval Mỹ. craft built anywhere in the world. Có thể And I thừa nhận have to rằng admit, đó là một I bước get a tiến particular lớn. buzz of going out on something weighing Khi có một con tàu 1.400 tấn đi với tốc độ 1,400 hơn 50 hải lý một giờ. The ships that we're Con tàu này mang experimenting đến for, những trải littoral nghiệm khác combat biệt ship, của phương tiện tác is chiến mới. absolutely going Rõ to be ràng nó mở the ra wave tương of the lai cho future Hải for the quân. Navy. Với các công nghệ Optimal hiện đại, manning, nhân using sự just the nhỏ right gọn number vận of hành, people for the job, building để ships đóng and tàu tiến weapon hành đồng systems thời với quá trình phát simultaneously triển so that we hệ thống don't vũ have khí. to use old technology in ship construction. There's both the Navy Con tàu of này the chính là future tương lai and của lực lượng the tuần future. duyên. Di Speed to chuyển get to nhanh where tới you nơi need, cần thiết, giúp bạn kiểm with soát oil mặt biển. to get you in shallow waters. Modular Thiết kế design mở where cho you phép can nó thay đổi mô đun change tác the chiến trong thời missions gian at cho any given phép. time. Admiral Cohen knows the Navy Ông has hiểu Hải taken an quân Mỹ đã có oceanic một bước step tiến dài tới forward tương lai as với X-Craft, X-Craft, now mà nay Sea có tên gọi là Fighter, Sea Fighter, rides the đang lướt trên wave những of con the sóng future. hướng tới tương lai. We Chúng tôi pushed đẩy giới the hạn về mọi hướng có envelope thể, in đến lúc nó just khiến tôi about phải bật dậy lúc nửa đêm. every dimension Nhưng rồi that kết we thúc tốt could. đẹp. There are a lot of things that kept me up Chúng at tôi vui night, mừng với but những all's gì đã well hoàn that thành. ends well, and we're excited about the finished product.